Kiều Thơ xin chào quý cô chú anh chị các bạn đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Hôm nay là Thơ đi ra ngoài rất là sớm luôn á cả nhà. Thơ định là mình sẽ đi Đồng Nai chơi một ngày, là sáng đi chiều về á. Nhưng mà sẽ có một cái điều này rất là đặc biệt là Thơ sẽ đi bằng xe lửa, hay còn gọi là tàu hỏa ấy. Chứ không phải là mình sẽ đi bằng xe ô tô hay là xe máy nha. Và bây giờ thì Thơ đã có mặt tại ga tàu Sài Gòn rồi. Không biết là cả nhà đã từng đi xe lửa bao giờ chưa ta? Thơ thì Thơ chưa bao giờ đi, và đây cũng là lần đầu tiên trong đời của Thơ luôn á. Và bây giờ thì Thơ đã vào trong cái không gian bên trong của ga tàu rồi. Bây giờ là Thơ phải đi nghiên cứu từ từ, xem từng cái ngõ ngách để biết cách để mà tìm tàu, để mà lên tàu nữa. Như khu này là phòng chờ, có bán rất là nhiều hàng hóa nè. Và bên đây là phòng bán vé. Nếu như mà mình chưa mua vé thì mình có thể ghé đây để mua. Còn hoặc còn lại là mình sẽ mua online ha. Đây là phòng chờ. Xin mời quý khách có vé tàu SE6 vào ga lên đoàn tàu đỗ trên đường sắt số 1. Đoàn tàu SE6 đang đón khách trên đường sắt số 1. Và Thơ thấy là mấy bên đây có một cái phòng đợi tàu VIP nữa, để mà mình vào cái phòng này luôn xem mình thấy có gì khác so với ngoài hay không nha. Phòng này thì phí dịch vụ cũng rẻ cả nhà. Mình vào mua nước thôi cũng được. Trong đây là phòng máy lạnh. Đấy, cái không gian thì máy lạnh, có ghế ngồi, có bàn làm việc. Và Thơ sẽ vào mua một ly nước. Thơ nghe có thông báo là đi ra tàu rồi. Bây giờ Thơ sẽ đi ra Thơ kiếm tàu của mình ở đâu để mình lên tàu ha cả nhà. Thì Thơ đã mua vé online rồi. Bây giờ chắc là mình chỉ cần cầm cái mã này, đi lại đằng cái cửa ra vào nè, để mình vừa quét mã. Em mua 4 vé nhưng mà em đi có 2 người. Dạ. Wow, tàu nè cả nhà ơi. Vậy là mình sẽ đi tàu này. Đây. Thôi không biết ở đây là đầu tàu hay cuối tàu, nhưng mà đây là cái điểm bắt đầu nè. Phía đây chắc là đuôi tàu á cả nhà. Đây là tàu SE6 và Thơ sẽ đi vào tàu này ha. Wow. Trong sân ga không đi lại hoặc đứng quá gần hết đường e cao, đứng ngoài vạch sơn. Trường hợp có trẻ em, quý đây luôn đây. Không để trẻ em đi lại tự do, có thể trượt đá xuống. To của Thơ là to 6T. Bây giờ Thơ sẽ đi tìm to 6T. SE6 tickets are asked to come to track 1 to board the train. Train SE6 is on track 1. Passengers on the platform are asked to stand clear. Ở phía ngoài của mỗi to là người ta sẽ ghi cái số phía ngoài đây. Ví dụ như đây là to 7T. Còn to của Thơ là sẽ là to 6T. Tàu lửa rất là dài luôn. Múc mị ở phía dưới. Tiếp ở phía dưới luôn nha. Đây. Tàu số 6 đây. Rồi. Số 2, số 3 nha. Dạ. Cảm ơn chị. Mé bên phải. Ủa, đây có nhà vệ sinh riêng luôn nè. Ồ, đây có nhà vệ sinh riêng luôn cô chú anh chị. Rồi sao nữa ta? Đây là một cái dãy số gì đó. Để Thơ kéo cửa này Thơ vào xem. Đây mới bắt đầu vào cái toa. Trong đây thì nó cũng có nhiều buồng. Ví dụ ở ngoài người ta có ghi cái buồng nè, buồng này buồng 7. Bên trong buồng. Và buồng của Thơ là buồng số 1. 7, 6. Vậy là số 1 là nó nằm tít ở phía dưới luôn. Trời ơi, trong đây lạnh thiệt luôn ấy.
Đây rồi, buồng 1. Ta-da! Đây là cái buồng của mình. Và Thơ thuê hết luôn 4 vé để có thể mình có nguyên cái buồng này nè, có cái không gian á cả nhà. Quay phim cho dễ. Wow! Cũng không có đụng đầu, cũng rất là may. Thơ nghe nói là tàu lửa thì sẽ có 2 loại buồng. Một cái buồng là 4 giường giống như buồng này, và một cái buồng là 6 giường. Thì nếu như mà 6 giường á, thì cái tầng ở phía trên á nó sẽ rất là thấp luôn. Mình ngồi là mình sẽ khum gì nè, mình không có ngồi thẳng được. Cho nên Thơ đã tìm hiểu trước rồi, và Thơ đã rút kinh nghiệm từ những người đi trước đó. Và bây giờ Thơ đã book cái giường, cái buồng 6, cái buồng 4 giường. Trời ơi, líu lưỡi. Và giá vé thì cũng rẻ lắm cô chú anh chị. Tại mình đi gần á, từ Sài Gòn cho tới Biên Hòa thôi. Thì cái buồng này, ví dụ như cái giường ở phía dưới Thơ đang ngồi á, là có giá 57.000. Và cái giường ở phía trên thì rẻ hơn xíu, thì rẻ hơn 3.000. Ở phía trên là 54.000, ở phía dưới 57.000. Để mình review cái giường của mình, nó sẽ có những cái tiện nghi gì ha. Sẽ có một cái gối, một cái mền và một cái đèn. Và một cái này để treo đồ. Treo cái áo khoác Thơ lên đi. Cái này là cái gì ta? Cái này là cái gì vậy cả nhà? Thơ không biết luôn á. Cái này là cái gì? Cái này chắc để mình ngồi mình vịn cho nó vững à. Thơ mới phát hiện ra là cái này có vẻ như không phải như Thơ nghĩ. Có nghĩa là cái này có thể là để cho người ta, cái chân người ta bước lên cái tầng này nè cả nhà. Rồi cái này để vịn nè, phải không? Để Thơ bước thử xem. Bước cái gì trời? Giày. À, giày. Lên không nổi. Lên không nổi. Ok á. Rất là vất vả để leo được lên trên nha. Thôi nghĩ là nếu mà cô chú lớn tuổi mà bị vấn đề về xương khớp á, hay là tay chân yếu á, thì đừng đặt cái giường ở trên nha, đặt giường ở dưới đi, ok hơn. Trời ơi khó. Chắc là mình không biết thế á. Tiếp theo về cái phần nội thất thì mình sẽ có một cái bàn, một cái bình bông đẹp đẹp, và phía dưới này là chỗ để sạc điện thoại. Đi tàu lửa này thì mình có thể ngắm được cả hai view luôn, view bên trái và bên phải. Ví dụ như ngay đây mình sẽ có một khung cửa sổ để mình ngắm được cảnh đường xá nè. Nhưng mà ở phía trước vẫn có thể ngắm được. Phía trước cũng là cửa sổ trong suốt. Nhưng mà trông có vẻ là tàu hơi cũ cho nên là nó cũng không trong lắm. Máy lạnh thì nó sẽ nằm ở trên trần như thế này. Lúc mà Thơ vừa mới bước vào khoang tàu này và tới thời điểm hiện tại thì Thơ cảm thấy là rất lạnh luôn á. Không biết lát nữa có bớt lạnh hơn hay không. Và còn một chỗ nữa, cái hốc ở trong đây thì có thể là để hành lý á cả nhà. Ai mà đi đường xa mà chở vali hành lý nhiều thì chắc là để bên trong đó quá. Trời ơi, có ai mà review tàu mà review kỹ như Thơ không? Từng cái ngõ ngách luôn. Thơ đã nghe tiếng hú còi rồi. Và cái còi nó nằm ở xa quá cho nên là nghe tiếng nhỏ xíu luôn là đủ biết là cái đầu tàu nằm tít ở trên xa. Ý bắt đầu di chuyển. Đấy, Thơ nghe bóp còi là Thơ biết là thế nào cũng chuẩn bị di chuyển mà. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu rời ga. Ga này là ga Sài Gòn. Wow, lần đầu tiên đi xe lửa cả nhà ơi. Chạy rồi đó. Và hồi nãy Thơ có hỏi thăm là ở đây có căng tin hay không và căng tin nằm ở đâu. Thì mấy anh chị ở đây nói là căng tin nằm ở trên đầu tàu. Thì từ đây lên tới đó chắc cũng hơi xa đó. Không biết lát nữa có đi được hay không, có kịp thời gian hay không. Tại vì ở đây chỉ có 45 phút thôi. Thơ thì Thơ cũng muốn tập trung để ngắm cảnh và quay cảnh đường phố nè. Ở đây mà lát nữa mình đi chắc là xe máy người ta sẽ đậu lại, dừng lại hết để cho mình qua.
Dạ, cảm ơn. Dạ. Bánh mì. Tàu vừa mới khởi hành luôn á, thì ở đây có người ta xuống tới người ta bán bánh mì cho mình. Bởi vậy xa quá nếu mà mình không muốn lặn lội lên trên căng tin á, thì mình có thể ở tại chỗ để có ăn. Hai ổ bánh mì nhỏ này 30 là 15.000 cái. Để xem trong đây có nhân gì không? Nhân gì không? Nhân chà bông, bánh mì chà bông. Ok, và bây giờ thì rời ga. Wow, tàu đó là tàu bưu điện Việt Nam kìa. Tàu đó chắc chỉ để chở hàng riêng cho bưu điện thôi, Việt Nam Post. Nhìn đẹp quá ha. Chắc người ta mới sơn cho nên nhìn đẹp. Cũng có một cái độ dằn sóc đó cả nhà, chứ nó không có êm như metro. Mà được cái là chạy cái này thì không có phải dừng đèn xanh đèn đỏ nhiều, cũng đỡ. Wow. Đó, người ta phải dừng lại cho mình đi. Hồi đó mỗi lần mà hơi đi trên đường á, ở Sài Gòn nè, mà mỗi lần đi ngang đường sắt á, mà chặn lại cái là thôi rất là nôn luôn, ngóng lên để coi á, cái xe lửa nó chạy ngang á, và chiếc xe lửa rất là dài luôn. Trời ơi, tôi thích coi những cái cảnh đó, và phải là thuộc dạng may mắn lắm á, mới được đi ngang và đúng ngay cái giờ mà tàu chạy á. Cả thành phố phải dừng lại để cho mình qua. Cảm giác rất là sướng. Đi mà Sài Gòn mà không phải ngừng đèn xanh đèn đỏ là cảm thấy sướng rồi. Wow, nhìn rất là chóng mặt luôn. Nó choáng luôn á. Nếu mà những cái cây xanh hoặc là nhà hay là cảnh gần á, nó có xẹt qua là mình nhìn rất là loạn luôn. Phải cái tầm nhìn nó xa một chút thì đỡ. Ôi. Thế là lé luôn. Trời. Nhìn ngược á mới đã. Hiện tại là Thơ đo được tàu đang chạy với tốc độ là 40 mấy km/h. Mà Thơ thấy là nó không có đều nha. Khi 40 mấy, khi 50 mấy, khi 30 mấy nữa. Chứ không phải là giữ nguyên một tốc độ trên đường ray. Wow, chuẩn bị lên cầu nè. Mình cũng đang ở trên cầu và mình cũng nhìn được ở bên kia là cái cầu này bắt qua Phạm Văn Đồng á. Cái đường Phạm Văn Đồng, cái cầu gì thôi quên này ta. À, cầu Bình Lợi 2. Wow. Đi giờ này thì hơi nắng cô chú anh chị ơi. Hiện tại là tốc độ 50 mấy, gần 60 km/h. Và cả nhà có thể xem cái độ rung lắc của cái chai nước này. Cũng rung nhẹ, cũng có rung động. Phía bên ngoài là đường Phạm Văn Đồng nè. Giờ mình có thể nhìn rõ được đường. Bây giờ thì Thơ quyết định Thơ sẽ đi lên trên toa đầu tiên luôn, để mà mình đi tìm căng tin, mình khám phá căng tin ở trên tàu lửa thì nó sẽ như thế nào và nó có những gì nha cả nhà. Thơ nghĩ là mình sẽ đi hơi khó đó, tại vì cái tàu này nó sàn lắc á. Đi thôi. Đi hơi khó thăng bằng. Đây sẽ có nguyên một cái bồn rửa tay luôn. Sẵn Thơ tháo liền. Trời, đứng không vững luôn á trời. Cái này tưởng tượng mấy ông đàn ông mà đi toilet á, sao mấy ông đứng vững trời. Đây. Đây là cái chỗ nối giữa các toa tàu. Mình bon chen quá. Ở cuối mỗi toa tàu sẽ có một cái nhà vệ sinh và một cái bồn rửa tay. Trời ơi.
Căng tin đi hướng trên đây đúng không? Dạ. Thơ đang đi xuyên qua toa thứ 5. Kính thưa quý khách, đoàn tàu SN6 được đưa khách về đến ga Dị An. Nhiều lần đến trên các xuống tàu, tránh mất lại với những tàu. Mấy cái tàu mà xạm xạm đó là để chở hàng hả ta? Đó. Chắc là chỉ chở hàng thôi chứ không có chở người. Chở container rồi. Tòa thứ 4. Ở cái đoạn mà khớp nối giữa các ga tàu á thì có mấy anh với mấy chú ra ngoài đó hút thuốc. Wow, phía bên đây là khoang của ghế ngồi. Chuyện à, rất là sợ luôn á, sợ thiệt luôn á. Bên đây tiếp tục là cái toa của ghế ngồi. Gần tới căng tin chưa anh? Dạ, cái luôn. Dạ. Đây rồi. Đây là toa căng tin. Xin mời, xin mời. Wow. Ở đây rất là mùi đồ ăn luôn. Mùi đồ ăn rất là nực nồng luôn. Mua gì em ơi? Dạ ở đây có bán gì vậy anh? Ăn hay uống? Dạ ăn. Ăn giờ chỉ có mì, Mì gói. mì bò. Chắc là lấy một trào long với một ly đá. Dạ. Thôi ngoài đi, thôi ngoài. Dạ. Đây là toa căng tin cả nhà. Thì sẽ có ghế ngồi và có bàn rất là vững luôn. Bây giờ thì tàu đã dừng lại ở ga Dĩ An và khách đang lên tàu, đang nhận khách. Đi xuống căng tin cho biết căng tin. Hồi nãy thôi có mua 2 cái này rồi 15.000 cái nè. Mà nãy là cameraman rất là ăn, bây giờ thì thôi mới ăn đây. Mời cả nhà ăn sáng nha. Dạ. Cỡ bao nhiêu phút nữa chị? Dạ. Tầm 15 phút nữa là tới ga Biên Hòa. Cho nên mình phải tranh thủ. Mình xuống cửa nào cũng được đúng không chị? Chứ đâu phải là nhất thiết phải xuống đúng cái toa đúng không chị? Dạ dạ. Nếu như mà không kịp á, lát nữa là thôi sẽ ra cửa của toa 1 luôn. Chứ mình không cần phải xuống tới cái toa 6 của mình mới xuống được. Thằng năm sáu á, năm sáu là mình được cái đá môn 5 giường, cái đá rồi nó chạy 5 giường, cái đá to nó chạy cuối. Tại vì đó là nghe đúng rồi, đúng rồi. Cái nằm cũng mở không. Bánh mì cũng ngon, giòn nóng. Ở bên trong thơm, có chả bông. Ra đây là nằm đầu. Thấy chưa? Trung nó đi sau mình này. Tiết lộ với cả nhà là nguyên đêm hồi tối này là Thơ không có ngủ một miếng nào luôn.
Là Thơ thức từ hồi sáng hôm qua cho tới nguyên ngày hôm nay. Giống như kiểu bình thường là Thơ thức rất là khuya, có thể là tới tầm 2-3 giờ sáng gì đó. Nhưng mà hôm nay thì mình đi sớm thì mình phải dậy chuẩn bị lúc 4 giờ sáng. Thì còn có một xíu nữa cho nên là ngủ được có 2 tiếng, 1 tiếng thì cũng không có ngủ được á cả nhà. Với lại cũng một phần cũng nôn là lần đầu đi xe lửa cho nên mình cứ nghĩ là sáng dậy là đi, sáng dậy là đi cho nên là không ngủ được một miếng luôn. Rồi xong tới 4 giờ là chuẩn bị đi luôn. Cho nên bây giờ là Thơ phải uống mấy cái nước như là nước trà long hoặc là cà phê gì đó để cho nó kiểu vực lên, tỉnh lên. Bình thường là Thơ uống trà long là nó tỉnh dữ lắm luôn. Vừa mới ăn xong cái bánh là tới ga Biên Hòa luôn cả nhà. Đi quá nhanh luôn. Vừa mới tích tắc là tới luôn. Cái cửa nó nằm ngay khớp nối. Xin đỡ người ta. Thắng gắt quá. Tháng nữa rồi quẹt cái mũi vô cái tường cái là xong luôn. Ủa hồi nãy thấy đâu có cao đâu, giờ cao dữ người ta. Riêng này chứ, riêng này. Ok. Và đây là chiếc xe nãy giờ mình đi nè. Thôi kêu là xe lửa. Ở miền Tây hay gọi cái chiếc này là chiếc xe lửa chứ không phải là chiếc tàu. Còn ở miền Bắc thì chắc là kêu là tàu hỏa. Rồi chạy nãy giờ chưa hết luôn trời. Dài thiệt á. Chạy hoài con hoài, chạy hoài con hoài. Rồi. Ok. Đây là bên trong của ga Biên Hòa nè cả nhà. Ở đây có phòng bán vé và bên ngoài thì có phòng chờ. Đó, cũng đơn giản thôi. Nó không có nhiều như là ở ga Sài Gòn. Ga Sài Gòn thì có chia phòng thường với phòng VIP đồ. Còn đây thì rất là đơn giản. Bây giờ thì Thơ sẽ chuẩn bị bắt xe đi qua một cái quán ăn này rất là nổi tiếng ở Biên Hòa. Và gần như là ai tới Biên Hòa chơi cũng sẽ ghé cái quán này để ăn. Đó là cái quán lẩu tôm 5 ri. Nãy là Thơ tính thuê xe máy, có gì mình chạy lanh quanh mình xem đường xá luôn. Mà giờ nhìn nắng quá trời nắng. Với lại quán ăn thì cũng gần thôi cho nên là Thơ quyết định Thơ sẽ đặt taxi để đi. Thơ đã tới hẻm rồi và ở ngoài đầu hẻm thì người ta có ghi chữ rất là nhiều luôn, lẩu tôm 5 ri, rồi ở đây nữa lẩu tôm 5 ri nữa. Bởi vậy không đi lạc được luôn ngoài. Lẩu tôm 5 ri. Mà hả, mọi khúc cua luôn. Mỗi khúc cua đều có cái chỗ chỉ dẫn để đi vô được lẩu tôm 5 ri. Bởi vậy không để lọt một khách nào đi lạc. Nhưng mà ở đây thì mình phải đi bộ nha. À, gần mà, vô đây là tới luôn rồi. Vô đây là tới luôn rồi. Dạ mình có bán rồi đúng không chú? Dạ. Khách hả? Dạ. Rồi mời con vô. Dạ. Chào đó rồi. Dạ. Dạ. Wow, giống như kiểu mấy căn nhập lại á. Chào con. Ở đây là mấy căn nhà nhập lại với nhau á chú. Không có gia đình không á? Dạ gia đình mình không hả chú? Dạ. Rộng nha. Menu của quán.
Ở đây có địa chỉ luôn nè, cả nhà có muốn tới thì mình có thể nhập cái địa chỉ này để tới nha. Wow, có rất là nhiều món từ tôm luôn chứ không riêng gì lẩu tôm. Nhưng mà cái món lẩu tôm là hot nhất, cho nên thường thì người ta sẽ tới đây để ăn lẩu tôm. Có cá tai tượng chiên xù nữa kìa, 320 một con, 370 một con. Rồi cua ghẹ hải sản nữa. Lẩu tôm thì nó sẽ có 4 giá luôn, 250, 300, 400, 500. Thôi đi 2 người chắc là 250. Ở đây còn cái món này nữa nè, rất là ngon, chạo tôm. Dạ 26.000 cây ha. Chạo tôm này là 26.000 một cây. Vậy cho em một cái lẩu tôm 250 với 2 cái chạo tôm. Dạ. Ta-da! Đây là một cái phần chạo tôm. Cái này là sẽ cuốn với lại rau và bánh hỏi luôn, bánh hỏi mỡ hành và chấm với lại nước mắm. Trời ơi, nhìn nó to nè. Cái cây này là cây mía. Chạo tôm ôm cây mía. Thôi ăn luôn đi, ăn thử đi cho biết. Chấm nước mắm, cắn vậy cho nó đã. Mời cả nhà nha. Sao nó ngọt quá ta? Cái ngọt, cái vị ngọt này là ngọt của thịt á, chứ không phải là ngọt đường nha cả nhà. Ngon, dai dai và rất là thơm. Thơm quá. Wow, ngon hơn chả cá luôn á. Cái này là chả tôm hết à. Thì sao Thơ thấy rất là giống chả cá. Thơ nghĩ là cái thành phần trong đây chắc sẽ phải có cá chứ. Rất là giống chả cá luôn. Chào tôm, không lẽ là cái này chỉ có tôm thôi? Hay là có pha không ta? Ngon quá. Ăn đúng thì mình sẽ kẹp với lại rau với bánh hỏi thử xem ha. Wow. Mời cả nhà nha. Mình xin phép ăn miếng to nhé. Ăn vậy là cũng muốn no no rồi đó. Ăn thêm cái lẩu nữa chắc bể bụng luôn. Tôi thấy nó giống như là chả cá Nha Trang vậy cả nhà. Nó có cái vị hơi mặn mặn, dai, thơm. Mà cái khúc mía này đó, mình nướng lên đó mình cũng nghe cái mùi hương của cái mía nữa. Rồi, đây là cái nồi lẩu. Thử mình mở xem. Wow, đã. Một nồi này là 250.000, 2 người ăn. Quá chất lượng hết chứ. Được cái là Thơ thấy á, cái con tôm này người ta lột sẵn cho mình là thấy sướng rồi đó. Mình đỡ phải lột giơ tay. Với lại là như cô chú anh chị xem, con tôm mà nó còn nguyên cái đầu nhìn rất là chắc á, thì chứng tỏ là con tôm nó tươi. Chứ con tôm mà không tươi là khi mà người ta lột về là cái đầu nó sẽ rớt ra. Sao chưa? Wow. Ôi, ở đây hay lắm cả nhà. Là khi mà người ta đưa cái nồi lẩu ra là tất cả mọi thứ nó nằm ở trong nồi luôn rồi. Chứ người ta không có cho mình cái dĩa rau riêng hoặc là cái dĩa tôm riêng.
Bình thường ở dưới quê của Thơ ăn đám tiệc á, thì người ta sẽ để dĩa rau riêng, xong rồi để dĩa thịt riêng, tôm riêng, sau đó mình sẽ để vô từ từ. Còn trong đây là người ta để sẵn rau ở phía dưới hả ta? Để xem người ta sẽ ăn với rau gì đây. Khoan nha, đếm ra bao nhiêu con tôm nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 con tôm. Ai mà đi tầm 2 người, 3 người kêu nồi này là ăn no luôn. Đây sẽ có bạc hà với lại rau muống với lại đậu bắp. Giống nồi canh chua. Tôi nhìn thấy giống nồi canh chua thiệt. Rồi múc nha. Múc rau nè. Tôm 2 con. Vô nước. Wow, bốc khói. Thôi nghĩ là tắt lửa đi, chứ nấu quá cái nó rụt cái rau á. Cái món này mình sẽ ăn với lại nước mắm mặn. Rồi thôi sẽ cho ớt vô. Ớt vô cay cay. Đó. Đây là con tôm chấm vô nước mắm. Cái này Thôi nghĩ là dạng có nước chấm hải sản chắc là sẽ hợp nữa. Ví dụ như muối tiêu chanh hoặc muối ớt chanh á. Mời cả nhà. Cái đầu nó béo dễ sợ luôn. Mà cô chú anh chị có xem nó, ở trên cái đầu nó mà nó có cái bọc đen đen này nè, thì mình nhớ lấy ra bỏ nha. Bọc này là giống như cái bọc thức ăn của nó. Con tôm này á, hình như là người ta có cháy nó qua với lại dầu á, cho nên là cảm giác như cái phần đầu của nó ở phía dưới có cái có mấy cái chân á, nhưng mà ăn nó vẫn rất là giòn á cả nhà, vẫn nhai được á. Tôm rất là chắc. Để Thôi nếm thử cái nước xem. Mặn mặn chua chua. Nó giống như là một nồi canh chua vậy đó, chứ nó không giống lẩu Thái. Nó giống như y như là cái cách mà mình nấu canh chua ở nhà. Nó sẽ thiên về vị chua và mặn, ít ngọt. Nói chung là cũng ngọt. Ngọt chua mặn, mà chua mặn nhiều hơn ngọt. Đối với khẩu vị của Thơ thì tôi thấy cũng bình thường, không quá là wow, không quá là đặc sắc. Nước này thì cũng bình thường đó cả nhà. Nhưng mà Thơ thấy có thể đây là lần đầu Thơ thấy cái dạng lẩu tôm này nấu theo cái phong cách này. Đây cũng là một ý tưởng hay. Tại vì ở dưới quê Thơ thì tôm này rất là nhiều, mà bình thường hay mua để ăn mà không biết làm món gì á, thì mình cũng có thể xem xét để mình nấu lẩu tôm như thế này. Rất là đơn giản. Còn cái vị nước thì mình sẽ có thể là mình nêm theo cái sở thích của gia đình mình á. Đơn giản là chỉ cần có rau muống với lại những cái loại rau của canh chua và tôm thôi. Cái lớp trên á nhìn giống dầu quá ha. Giống như là cái dầu này để người ta chiên tôm á. Tưởng tượng giống như là khi mà người ta chiên con tôm này xong rồi cái người ta cho hết cái phần cả dầu và cả tôm vô trong cái nước lẩu luôn, để cho nước lẩu nó béo hay sao. Hồi nãy giờ tính ra là Thơ mở hàng luôn á, tại mới dọn là Thơ vô đầu tiên mà cũng hên quá, mới ngồi ăn được có xíu thì có được 2 bàn, có 2 nhóm khách người ta vào ăn. Giờ này chưa phải là giờ ăn trưa đâu cả nhà, mà Thơ cũng chưa đói lắm nữa, ăn giờ hơi giữa giữa. Đây là tổng thiệt hại của bữa ăn ngày hôm nay, 330.000. Nãy giờ Thơ ngồi ở đây 2 tiếng đồng hồ đó. Bây giờ đã 12 giờ trưa rồi. Trời rất là nóng luôn, nó nóng trời ơi, cảm giác
Giờ Thơ chưa biết là sẽ đi đâu đây. Thơ quyết định là mình sẽ đi bộ ra đầu đường. Tại vì Thơ nhìn ở trên bản đồ có một quán cà phê ở ngoài gần bờ sông á cô chú anh chị. Mà có vẻ cũng là có máy lạnh. Mình sẽ qua cái quán đó để mà mình trú nắng tầm một chút rồi mình sẽ tính tiếp. Phía ngoài đó là bờ sông đó cả nhà. Ồ, có một cây cầu gì lớn lớn. Nắng quá, quá nắng. Wow, cầu giống như kiểu ngày xưa nó là cái cầu cũ ở dưới quá, rồi mới xây lại cái cầu lớn. Mà sao rẽ nhánh nhiều quá ta. Ở dưới đây nhìn như bãi biển vậy á cả nhà. Nước sông sát quá ha. Để Thơ xem cầu này cầu gì. Thơ mới coi trên bản đồ thì đây là cầu Hóa An, đường Nguyễn Ái Quốc, quốc lộ 1K. Phía dưới thì có công viên rộng, sạch sẽ, nhiều cây xanh. À, quán cà phê mà hồi nãy Thơ xem trên bản đồ là quán bên đó. Quán gì đây? Chill Garden. Rồi, Thơ sẽ qua bên đó ha. Nhìn bên ngoài là thấy đẹp đẹp rồi đó. Một sự ngẫu hứng đi du lịch Biên Hòa. Wow, quán này trang trí phía bên ngoài cửa nhìn đẹp chứ, uy tín á. Trang trí Noel. Rồi, ở đây người ta có bán mấy cái bánh kẹo, mứt, nho khô, trái cây sấy. Đây là quán cà phê tự phục vụ cả nhà. Khi mà mình vô người ta đưa cho mình cái thẻ rung á là hiểu à. Nhưng mà một ly như thế này chỉ có 38.000 thôi, tự phục vụ thì cũng xứng đáng. Có một số quán cà phê mấy ly này là phải hơn 60 hay là 69 gì đó trở lên mà cũng phải tự phục vụ. Tự nhiên cái từ Sài Gòn đi chạy ra Biên Hòa ngồi uống cà phê chờ tới 4 giờ rồi về. Ban đầu là Thơ mua vé là chiều về là tới 7 giờ tối lần á cô chú anh chị. Xong cái Thơ tới đây rồi Thơ mới suy nghĩ làm gì tới 7 giờ ta. Xong rồi Thơ mới chạy ra Thơ đổi vé, Thơ hỏi coi có thể đổi được cái giờ về sớm hơn không. Thì người ta nói là có, lúc 4 giờ 47 phút. Nhưng mà mình phải bù thêm tiền, với lại là mình sẽ mất tiền ấy. Giống như là khi mà mình mua vé rồi tới bây giờ mình mới đổi thì mình sẽ mất 20% cái giá vé cũ á. Thì Thơ cũng chấp nhận luôn. Chứ giờ tới 7 giờ chắc cũng hơi gian nan. Với lại là Thơ chưa ngủ luôn. Nhưng mà tính ra là vẫn có nhiều năng lượng nha. Không có phải là kiểu quằn quại hay là không còn một miếng sức nào. Mời cả nhà uống nước nha. Đậm đà, chua, ngọt và rất là thơm.
trở lại ga Biên Hòa rồi cô chú anh chị ơi. Hôm nay đi cũng không có chuẩn bị nhiều cho nên là không có biết đi đâu. Chứ nếu mà có lần sau á, mà có nhiều thời gian như vậy nè thì Thơ nghĩ là Thơ sẽ quay trở lại Bửu Long á. Chứ hồi nãy thấy Bửu Long cái mới chợt nhớ ra. Thì thành ra là không có đủ thời gian để vô đó, tại vô đó rộng lắm. Cho nên cả nhà nếu mà có đi xe lửa lên đây á, mà không biết đi đâu thì cũng có thể xem xét mình đi vô Bửu Long để tham quan nha. Trong đó mà ai thích chụp hình á, thì cũng có thể có rất là nhiều cảnh đẹp để mà mình chụp hình. Thư giãn, cảnh thì đẹp, không khí trong lành mát mẻ, cũng ok lắm luôn á. Cắm trại hoặc là picnic cũng được luôn. Chủ yếu là ngày hôm nay là Thơ muốn đi trải nghiệm xe lửa cho biết. Mà công nhận là cái trải nghiệm này rất là xứng đáng luôn á cô chú anh chị. Tại vì đâu phải là dễ để có cơ hội đi xe lửa đâu. Mà tính ra tới bây giờ Thơ mới phát hiện là có một cái tuyến đường đi mà từ thành phố Hồ Chí Minh mà đi Biên Hòa gần như vậy á, thì vừa đủ, vừa khích để cho mình vừa đủ trải nghiệm thôi. Chứ mà đi xa quá thì thành ra là cũng ngán á. Cái đường xa thì mình đi nó rất là mất thời gian. Ok, tàu chuẩn bị tới rồi, bây giờ Thơ sẽ đi ra tàu. Thơ có một thắc mắc nha. Có một điểm chung ở đây là ở dưới đường ray á, người ta đều rải những cái viên đá như thế này trên tất cả các đường ray luôn. Và những cái đường ray mà tít ở ngoài cũng vậy cả nhà xem. Nó có tác dụng gì ta? Quý khách trong sân ga lưu ý, đoàn tàu SE7 đang vào ga trên đường sắt số 1. Tàu Quý chuẩn bị khách tới, có tàu vé chuẩn bị đi tàu tới. chờ cho đoàn tàu dừng bánh và lên tàu theo sự hướng dẫn của nhân viên đường sắt. Quá ngầu. Rồi, đây là đuôi tàu. Còn cái toa của Thơ hiện tại á, là toa số 2 thì nó sẽ nằm tiếp trên đầu tàu luôn. Thì nó rất là xa luôn. Đi thôi cả nhà. Sắp được về ngủ rồi. Đầu ra thôi chứ. 4950. Đã 4953. Wow, đông dữ vậy. Đông hơn chuyến đi rất là nhiều luôn cả nhà ơi. 4950 ở đâu ta? Đây rồi, Thơ đã tìm được ghế của mình rồi. Trời, ai uống cái ly dục ở đây vậy? Ngay cửa sổ luôn, cũng ổn quá chứ. Và cái mé bên này mình ngắm được cảnh nhiều ha. Thơ vừa mới tìm hiểu thì những cái viên đá mà nằm kế bên mấy cái đường ray á, người ta lót rải ở dưới cái đường ray á, nó có nhiều tác dụng lắm. Nó giữ cố định cho đường ray là thứ nhất, thứ hai là nó phân tán trọng lượng khổng lồ của tàu lửa, thứ ba là nó thoát nước hiệu quả, thứ tư là giảm rung chấn và tiếng ồn, thứ năm là ngăn cỏ dại mọc. Nãy giờ tôi mới để ý là hành lý người ta sẽ để ở trên, và nó khác ở cái máy bay ở một chỗ là máy bay sẽ có cái nắp đậy cái hành lý lại để cho hành lý nó đừng có bị rơi ra ngoài á. Nhưng mà xe lửa thì không có. Tôi nghĩ là tại vì xe lửa chỉ chạy đúng một cái hướng đường thẳng á, cho nên là sẽ không có chuyện là lắc ngang á, thì hành lý của mình nó sẽ không có tạt ngang ra được, không có rào lại luôn. Để như vậy là ok luôn. Ngay đây có cái rèm cửa để che nắng, rồi ngay đây thì có cái móc để treo đồ.
tâm thương mại. Trời ơi, đẹp. Ở phía dưới kia cái món đẹp quá. Trang trí Giáng sinh. Rồi không nhìn thấy được ha. Hồi nãy ta nhìn đèn dữ lắm nhiều. Cầu Bình Lợi. Đẹp quá à. Lúc này thì đi hệt như trên máy bay. Đậu ở đường sao? Sao? Tí nó về nó giảm điện rồi. Wow, con tàu này rất là đông luôn. Rồi đi đường nào để có thể vô được cái ta? Chắc là phải đi dài xuống dưới luôn á ta. Wow. Từ Hà Nội vô cái không? Vậy là có thể là ở đây chở khách từ Hà Nội vô tới đây luôn, rất là nhiều ga. Và mỗi ga đều đón khách để vào Sài Gòn, cho nên là full ghế. Ôi, đông thiệt luôn. Đường đi vô xa thiệt. Tàu này quá dài. Khi mà đứng gần cái con tàu này, cái nhà Thơ nghe nó có một cái mùi gì đó mà nó ngộ ngộ lắm. Giống như cái mùi mà khét lên, mà cái mùi nóng hực lên. Và cái mùi giống như là cái mùi toilet mà chưa dọn vậy. Hoặc là có thể là nhà vệ sinh nó ở sát những cái cửa ra vào á. Cho nên là khi mà mở cửa ra vào cái là cái mùi đó nó sẽ ùa ra. Và Thơ cũng nghĩ là với số lượng người đông như vậy, ở suốt trên một cái tàu thì chắc là số lượng đi vệ sinh cũng nhiều, cho nên là cái tàu đi nếu mà đi Bắc Nam thì rất là lâu mới tới, thì thành ra là khó tránh cái việc nhà vệ sinh hơi quá tải. Cái máy rất là lớn bên trong. Bốc khói lên, đó là bốc khói. Ở bên dưới có người đang kiểm tra và bảo trì á cả nhà. Ủa, hình như cái đó cái đầu tàu của mình phải không ta? Hình như là người ta tháo cái đầu tàu đó ra rồi thì phải. Tại vì tàu đi hướng này mà sao tới khúc này á không thấy cái đầu đâu hết trơn. Nè, tới khúc này không thấy cái đầu đâu hết trơn. Chắc là mới tháo ra quá à. Chứ không lẽ cái lực của cái đuôi nó đẩy dữ vậy sao? À, Thơ đoán là cái đầu nó sẽ ở đây, xong rồi á người ta sẽ tháo cái đầu, người ta chạy qua bên đó, người ta đi một vòng qua để gắn cái đầu vô cái đuôi đó, để tiếp tục là bây giờ đi từ thành phố Hồ Chí Minh đi ra lại miền Bắc nè. Thì Thôi nghĩ là vậy, chỉ có một cái đầu tàu thôi. Bây giờ cái đầu tàu nó đang di chuyển sang xuống dưới rồi đó, để gắn xuống cái đuôi ở dưới, rồi tiếp tục là tàu chạy vậy nè. Chứ tàu đâu có trở đầu được đâu. Thôi đoán là vậy thôi. Có đi lùi. Ở đây có bãi đổ xe ô tô. Nếu như mà mình đi xe ô tô tới đây thì mình có thể giữ xe ở đây để mà đi chơi xong rồi về lấy xe cũng được. Có bãi giữ xe máy nữa. Thôi nghe các bạn gửi xe máy á, nói là hình như 10.000 một ngày thôi à. Hình như có vẻ như là gửi xe máy bên đó. Tôi thấy có khu giữ xe.
Trời đã tối luôn rồi cô chú anh chị ơi. Vậy là đã kết thúc một ngày đi chơi từ Sài Gòn ra tới Biên Hòa và quay ngược trở lại. Và cũng là 2 ngày 1 đêm Thơ không có ngủ, mà Thơ cũng không hiểu sao tới giờ Thơ vẫn tỉnh táo và vẫn rất là năng lượng. Không biết tối nay về có ngủ được hay không nữa. Và nói chung là chuyến đi cũng rất là vui và nhiều trải nghiệm thật là thú vị. Và bây giờ thì Thơ cũng xin phép được tạm dừng video lại tại đây. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều vì đã xem hết clip này. Chúc cho cô chú anh chị thật là nhiều sức khỏe. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.